Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Trong một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh đưa em về. Và đáp cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Đình đang tàu nổ đâu nàng từ đây tiếp xe theo cha. Vô là vô là vô, ngày vui mình cùng nâng ly. Dòng tay phu thế càng chén ru tình. Say là say là say, ngày vui mình cùng say đi. Để năm sau mình đón bé trai đầu lòng. Em ơi anh thương em lắm, tay đâu đưa đây anh nắm. Chọn một ngày lành trong năm, anh sẽ qua anh đưa em về. Và đám cưới trên đường quê đi trên con đê vui ghê. Linh đang tàu nổ đâu đây từ đây tiếp ở bên. Gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
Vậy mà sao chưa thấy đâu bao mùa trăng không thấy cao trầu. Em mong chờ câu anh hứa mai này qua đón em mừng dâu. Rồi từng đêm lén nhìn nhau trao vài câu hỏi han ấm nồng. Chẳng cần nhung gấm giàu sang thiếu gì đâu nơi anh tấm lòng. Đồng bằng sông nước mình này đâu có thua xa gì phố đô thành. Coi mà như có thương thì anh phải lo tính sao cho đành. Anh ơi nắng mưa da dâu về nhà xin má đứa con dâu. Em thương với anh mình anh thôi cho đến khi ta bạc mái đầu. Mong sao tâm thân sẽ trao về người trân quý trái tim em son vàng. Nắm lấy đi tay dắt em dù qua mấy sông hay đèo núi cao. Sao cho đành anh ơi nắng mưa da dâu về nhà xin má đứa con dâu. Em thương với anh mình anh thôi cho đến khi ta bạc mái đầu. Mong sao tâm thân sẽ trao về người trân quý trái tim em son vàng. Nắm lấy những tay dắt em dù qua mấy sông hay đèo núi cao. Anh ơi nắng mưa da dâu về nhà xin má đứa con dâu. Em làm em mong chờ.
đâu cho dù mãi sau sang giàu. Em sẽ bên anh tay cầm tay qua gian khó, chung phúc đôi mình mãi bên nhau như ngày. Rồi chương trình làm lễ ra mắt của Quyền và ông bà Quyền đã xong. Giờ xin phép cho khách đến dùng bữa cơm thân mật với gia đình chúng tôi. Bây giờ không ăn cơm uống bụi không? Dạ bà có. Ăn cơm thì chưa có tài. Rồi thôi giờ mình thân mời. Rồi. Rồi. Rồi xong rồi. Rồi xong rồi. Vậy là mình thiếu đi đó. Rồi xin lỗi là nói trước rồi. Chứ không cần trả. Anh sẽ ngỏ lời hỡi em đừng nghĩ nhiều, xứng đôi cưới thôi chứ mà để lâu làm kẻ gièm pha. Ôi a a a. Sợ ta lỡ mất duyên chung một nhà, hai bên gia đình cũng rất ân tình, cho nên đôi mình chẳng thể linh tinh. Em ơi em à, anh nghĩ chúng ta sẽ để hai nhà bàn chuyện thông gia. Anh qua thưa ba má em cho mình. Chúng mình gặp nhau tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết luôn.
là vui. Ta dâng lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu là vui. Đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng da sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bạn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bề dâu, một lòng dung đắp tròn đời ta có nhau. Dâu chú rể mà mời rượu cho ba nhà mẹ hai bên. Là vui, ta dâng lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau, ta kết duyên bền lâu là vui. Đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng da sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bạn bè cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương, anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bề dấu, một lòng dung đắp tròn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời này, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Never was a leader, never had a thing for fairy tales. I'm really a believer. Small voice in the choir. Guess I never dared to know myself. Can my heart be quiet? No. But then there was you. Then there was you. Yeah, then there was you. Pull me out of the crowd. You were telling the truth. You were telling the truth. Yeah. I got something to say now. Cause you told me that there's no way I couldn't go. Nothing I couldn't do. Shallows, no, no. And I wanna get drunk with you. When we lie so still, but you're taking me places, holding me onto you. And we don't care who's watching us, baby. Then it was you. Then it was you. Then it was you. Pull me out of the crowd. You were telling the truth. We're telling the truth. Yeah, yeah, yeah. I got something to say now. 'Cause you told me that there's no way I couldn't go. Nothing I couldn't.
capital letters. Nhậu không? Nhậu. Quên. Gan mà. Không nhậu thì gan sao mẹ? Bấy lâu nay em trông rồi mong chờ ngày anh qua ra mắt gia đình, em mơ được làm cô dâu trên tay cầm thêm bó hoa màu dây thơ hồng đã nói cho lứa đôi thật mừng mà thương nhau phải như ba má là sẽ yêu nhau tới già. Đã xong thì xin kính mời quý hội nhà gái mình ra để mình nhập tiệc. Chúng tôi xin trân trọng thông báo gia lành đã tới, xin mời quan viên hai họ điển vị, xin mời cô dâu và chú rể bước đến làm lễ. Chô một lạy nhất bái cha mẹ, hai lạy nhị bái cao đường, lạy thứ ba phu thê giao bái, thế là đôi ta đã được cuốn chung một giường. Hai họ phía dưới nhìn nhau miệng tươi cười chúc phúc từng câu, nhìn em hạnh phúc khóe mắt lệ cây, ngày hôm nay chính thức đã được làm cô dâu. Tiếng nhạc đen vang từng lời ca hát và ta đứng nhảy vui cứ như là xuân sen, mình đứng qua bên đây nè rồi bên đó là từng ly rượu mời mừng hạnh phúc đôi ta. Ngày vui hôm nay tôi quý hơn bạc vàng, làm anh hạnh phúc khi mà cưới được nàng, tình đôi ta sẽ mãi không đổi giấc, anh chỉ muốn sau này tao có những con một đàn em. Khách quý đã cùng đến tham dự và cùng để chúc mừng buổi lễ thành hôn của chú rể Tấn Hải Sẵn Duyên cùng với cô dâu Hoàng Quyên. Và một lời nói đầu tiên cho phép Khánh Lê xin được thay mặt những ekip thực hiện chương trình ngày hôm nay xin được phép gửi đến gia đình chủ hôn cùng với những vị khách quý lời kính chúc sức khỏe, hạnh phúc, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, khi mỗi con người của chúng ta đã cùng nhắc đến chuyện hôn nhân và gia đình thì chúng ta không thể không nhắc đến miếng trầu và bồ câu. Như câu thơ có nói nên rằng miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh.
hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Kính thưa quan viên ai họ, kính thưa quý vị khách dự thân mến, và ngày hôm nay để có một buổi lễ thành hôn trọn vẹn như thế này thì không thể không nhắc đến công lao to lớn của các đấng sinh thành đã dày công dạy dỗ cho đôi uyên ương có được hạnh phúc mỹ mãn như hôm nay. Và việc dựng vợ gả chồng là trách nhiệm và niềm vui của các bậc làm cha làm mẹ. Chính vì thế giây phút long trọng như thế này, chúng tôi được trân trọng giới thiệu đến quý vị đại diện hai bên gia đình. Về phía chủ hôn hội nhà trai, xin được phép mời bà Nguyễn Thị Ngọc Lan và cậu mời của chú rể sẽ được vinh dự là chủ hôn hội nhà trai ngày hôm nay đồng tiến lên khẳng lễ. Hãy cùng dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để có thể chào đón và chúc mừng chủ hôn hội nhà trai của chúng tôi ngày hôm nay thưa quý vị. Và giây phút long trọng tiếp theo được trân trọng kính mời đại diện chủ hôn một nhà gái ông Nguyễn Chí Phương và bà Võ Sơn Hơn. Kính thưa quý vị khách dự thân mến, tình yêu sẽ luôn luôn là một đề tài muôn thuở, là nguồn cảm hứng bất tận đối với mọi người mọi khác. Có người thì nhẹ nhàng êm ả, có người thì cuồn cuộn dâng trào, nhưng dù tình yêu của họ sẽ đến như thế nào đi chăng nữa thì cảm giác thăng hoa vẫn chính là ngày cưới. Chính vì thế giây phút đặc biệt như thế này xin được mời những vị khách quý, chúng ta hãy cùng chào đón đôi uyên ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi lễ thành hôn sáng nay. Đây có đại chúc mừng. Ngày họ kính thưa tất cả quý vị khách dự thân mến, chúng tôi đang hòa chung vào ngày đại hỷ, ngày vui của gia đình ông bà chủ hôn hội nhà gái, gia đình chủ hôn hội nhà trai cùng với đội vương Tấn Hải và Hoàng Quyên ở trên sân khấu ngày đây. Xin được cúi đầu ra mắt quan phê họ cùng toàn thể quý vị thay cho một lời cảm ơn và lời chào mừng trân trọng nhất. Tấm chân tình của những vị khách quý, quan phiên ngay họ đã cùng đến chúc mừng cho buổi lễ thành hôn của chú rể Tấn Hải và cô dâu Hoàng Quyên được trong năm hạnh phúc, thì sẽ là đại diện cho gia đình chủ hôn hội nhà trai của chúng tôi được mời cậu mười sẽ có đôi lời phát biểu được gửi đến cho quý vị ngày hôm nay và trân trọng được quý vị. Bà con, cô bác, cô chú, cậu dì, mợ của hai họ là trai và là gái, hôm nay là lễ thành hôn của cháu tôi Tấn Hải và Hoàng Quyên. Đó là tôi không có gì nói gì nhiều hơn là chúc quý khách là đến dự tiệc vui vẻ, là dùng ngon miệng và sống lành mạnh, chia sẻ tí xíu cũng lên sân khấu ca giúp vui với chương trình. Đó trước khi dứt lời thì nói trong lúc mà đãi có gì sơ xuất thì quý khách lịch tình thông cảm bỏ qua, cảm ơn. Dạ xin được cảm ơn cậu Mười đã đại diện cho hội nhà trai của chúng tôi ngày hôm nay được gửi đến cho quý vị những lời phát biểu rất chân thành. Kính thưa tất cả quý vị khách dự thân mến, và giây phút mà đây để có thể mở đầu cho nghi thức lễ trong buổi lễ thành hôn sáng ngày hôm nay, tháp ly pha lê trong sáng dành tặng đến cho đôi uyên ương đã được sẵn sàng, được mời cô dâu và chú rể sẽ cùng nắm lấy tay nhau tiến về tháp rượu để nghi thức rước rượu sâm bên trong ngày cưới của hai bạn chính thức bắt đầu. Sự hạnh phúc đang tu trào và bốc khối dâng cao, điều này được tượng trưng cho sự công lao to lớn của các đấng sinh thành. Thì bây giờ thân mến, rượu là hương vị nồng cháy ai ơn, là khát vọng chờ mong của hai con tim cùng hòa chung một nhịp đập, tâm hồn cùng hòa hợp bên nhau. Và trân trọng được kính mời quý vị, chúng ta có thể dành cho đôi ương một tràng pháo tay thật nồng nhiệt nào. Giây phút tiếp theo được mời cô dâu và chú rể mình tiến về thăm bánh cưới nào, và hãy cùng các mừng chiếc bánh thật tuyệt vời dành tặng đến cho đôi trẻ ngày hôm nay và trân trọng được quý vị. Hạnh phúc sẽ được nhân đôi hơn nữa khi hình ảnh của đôi gương cùng nhau cắt đôi chia bánh. Hai chữ hiếu kính sẽ trở nên sâu sắc hơn nữa trong buổi lễ thành hôn sáng ngày hôm nay.
chính vì thế giây phút long trọng như thế này được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng dâng lên cho cha và mẹ những ly rượu ấm nồng để có thể đền đáp công ơn giáo dưỡng. Ly rượu mừng hạnh phúc, ly rượu mừng con chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ sống già ơn sâu nghĩa nặng nên làm việc đông. Ly rượu thứ hai xin được phép kính dâng cho cha và mẹ. Cảm ơn cha và mẹ đã cho con một người con gái thật tuyệt vời để ngày hôm nay con có thể nằm với cô ấy trong trọn cả cuộc đời này. Các thưa quý vị, các thưa thân mến, và giây phút ở đây để có thể chúc mừng cho hai bên gia đình của chúng tôi được kết chặt mối thông giao. Xin được mời quý vị phía bên dưới chúng ta cùng nhau rót cho thật đầy nào, nâng ly thật cao, uống cho thật cạn để có thể chúc mừng cho gia đình của chúng tôi, quý vị ơi. Cảm ơn hai bên gia đình rất là nhiều. Và giây phút ở đây được phép mời hai bên gia đình có thể tiến lên phía trước một bước nha, bắt chặt tay nhau để có thể kết chặt mối tình thông gia giữa hai bên gia đình và có thể tiến về bàn tiệc cho đại nhân vị khách quý và trân trọng được kính mời. Dạ rồi, dịnh lại luôn ạ. À, nhìn về đây máy của con luôn. Tấm nghe, cô dâu ơi, cô dâu ơi. Con luôn ạ. Dạ, các thưa quý vị, các thưa quý vị, các dự thân mến, và giây phút ở đây và được mời cô dâu và chú rể sẽ đến với một nghi thức rất quan trọng và đặc biệt trong ngày cưới của hai bạn, được mời cô dâu chú rể đến với nghi thức uống rượu và bồi. Vậy ơi, chúng ta phía bên dưới ai cùng nhau một lần nữa uống cho thật cạn quý vị để có thể chúc mừng cho cô dâu và chú rể được chúng ta được trăm năm hạnh phúc nào. Nâng lên, một, hai, ba, dâu. Cảm ơn rất nhiều, kính thưa quý vị, kính thưa quý vị, các chị thân mến. Và ngày hôm nay để có một buổi lễ thành đôn trọn vẹn như thế này thì chắc có lẽ rằng cô dâu và chú rể của chúng ta đã cùng nhau mình có thể trải qua biết bao nhiêu thăng trầm cung bậc cảm xúc của tình cảm. Giây phút này đây trên sân khấu của chúng tôi sẽ được diễn ra một bức tranh rất tuyệt vời. Và được phép mời cô dâu và chú rể mình có thể dành cho nhau một nụ hôn môi nhé. Để có thể chứng minh tình yêu của hai bạn trước sự chúc phúc của tất cả quý vị ngày hôm nay. Dạ quý vị ơi, phía bên dưới chúng ta cùng hướng mắt về khán lệ của chúng tôi nhé. Và cùng dành một tràng pháo tay nồng nhiệt nào. Dạ vâng, xin được chân thành cảm ơn rất là nhiều. Mặt cho quý tộc họ nhà trai của chúng tôi được cảm ơn quý tộc họ nhà gái cùng toàn thể quý vị khách dự đã cùng đến chúc mừng cho buổi lễ thành hôn của chú rể Tấn Hải và cô dâu Hoàng Quyên được trong năm hạnh phúc. Mình trong quá trình chiêu đãi cũng như đón tiếp có điều chi sơ sót, xin quý vị vui lòng niềm thứ bỏ qua cho. Và một lần nữa gửi lời kính chúc dành tặng đến cho quý vị sẽ có một buổi tiệc thật là ngon miệng. Và để khép lại chương trình, xin được mời quý vị chúng ta có thể dành tặng cho nhau một tràng pháo tay thật dài để buổi lễ của chúng tôi được diễn ra thành công tốt đẹp. Rồi nhà hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mà ngành giờ tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra mai đến ta về chung nhà em sẽ lo trông dâu nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sao dặm hỏi 500 mâm bạn đầy mồi đồ ăn vừa nóng vừa thổi
xe chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bông kiên vàng bạc nạm cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tới tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Thương là thương nhiều không, cho chuyện gì cứ phải lòng dạ.
đã trổ bông. Thương em thì không sao cứ dài dòng. Mẹ nói là em tới tuổi lấy chồng, anh không mau hôn thì đừng trách con đò sang sông. Thank you.
Lỡ thích anh em phải cua cho đổ. Em chẳng sợ tương lai mình có khổ, chỉ cần anh cùng em đi qua ngàn bão.